Chào các hệ hóng biến. Bạn có bao giờ làm chuyện vô lý chỉ vì thấy ai cũng làm thế chưa? Chào mừng tới động đám đông. Ví dụ nhé, một sáng thức dậy, thấy hội chị em đồng loạt trồng gừng, nhà gừng, người gừng tràn ngập new feed. Gừng chợ có vài nghìn, nhưng trồng gừng online mới là vibe. Tại sao chúng ta lại phát cuồng một cách khó hiểu như vậy? Khoa học gọi đây là tâm lý đám đông, nơi mà IQ của cá nhân đôi khi bị chia 10 khi hòa vào một nhóm. Đây là hiệu ứng băng rồng. Nếu thấy một đoàn tàu đang chạy, bạn sẽ nhảy lên ngay mà chẳng cần hỏi nó đi đâu. Rồi đến cành củi khô mộc lan, bạn bỏ tiền triệu mua một cành cây khô khốc về rồi xịt nước chờ đợi mỗi ngày. Sáng xịt, trưa xịt, tối xịt. Bạn chăm nó như chăm con, chỉ để chờ một cái nụ bé xíu nở ra từ đám củi khô. Tại sao phải khổ thế? Vì trên mặt ai cũng khoe hoa nở đẹp như tiên. Đó chính là bằng chứng xã hội đầy quyền năng. Nhiều người làm thì chắc là đúng. Đám đông cho ta cảm giác an toàn, dù thực tế chúng ta đang cùng nhau làm điều ngớ ngẩn. Đỉnh điểm là khi giá vàng tăng. Thay vì sợ đắt, dân tỉnh lại, xếp hàng dài từ 4 giờ sáng để mua bằng được. Lúc này, quái vật FOMO trỗi dậy. Bạn sợ nếu không mua bây giờ, ngày mai sẽ không bao giờ giàu được như hàng xóm. Trong đầu tư, người ta mua thấp bán cao. Nhưng với đám đông, chúng ta thường mua cực cao vì sợ nó cao hơn nữa. Thấy bạn bè khoe lất vàng kiếm lời, bạn cảm thấy mình như người tối cổ nếu đứng ngoài cuộc chơi này. Đây gọi là tắc thông tin. Khi một vài người đi đầu, những người sau chỉ việc đi theo mà không cần kiểm chứng. Vậy làm sao để không bị dắt mũi? Để Tito chỉ cho bạn cách giữ cái đầu lạnh giữa đám đông nóng hổi nhé. Tại sao xịt nước cho cành khô lại gây nghiện? Đó là hiệu ứng IKEA. Bạn yêu thứ gì đó hơn khi tự tay chăm sóc nó. Khi bạn bỏ công xịt nước 30 ngày, bông hoa nở ra sẽ đẹp gấp 10 lần vì nó chứa đựng mồ hôi của bạn. Con người là sinh vật bầy đàn. Từ thời nguyên thủy, bị tách khỏi nhóm đồng nghĩa với việc bị thú dữ ăn thịt. Ngày nay, thú dữ chính là sự cô đơn trên mạng xã hội. Không đú chen nghĩa là bạn bị ra rìa thế giới ảo. Mỗi lần bạn trồng gừng hay mua hoa giống mọi người, não tiết ra dopamine. Cảm giác thuộc về này cực kỳ gây nghiện. Hãy nhìn những hàng dài mua trà sữa chen. Bạn đứng đợi 2 tiếng không phải vì nước ngon, mà vì cảm giác được check-in. Đám đông tạo ra ảo giác rằng thứ đó rất quý hiếm. Thực ra, gừng vẫn đầy chợ và vàng thì vẫn ở đó thôi. Cảm xúc trong đám đông lây lan như virus. Một người lo lắng mua vàng, cả nghìn người sẽ thấy bất an theo. Khi hùa theo quá nhiều, bạn quên mất mình thực sự thích gì. Bạn đang sống bằng sở thích của thuật toán Facebook. Nực cười là chúng ta đú chen để nổi bật, nhưng kết quả là chúng ta biến thành những bản sao giống hệt nhau. Quay lại chuyện mua vàng. Khi đám đông tranh nhau mua, giá bị đẩy lên ảo. Bạn chính là người trả tiền cho sự hoảng loạn. Đám đông thường vào cuộc khi giá đã ở đỉnh. Khi chen tàn, chỉ còn bạn ở lại với đống gừng héo và vàng hạ giá. Đây là sai lầm nguy hiểm nhất. Hãy nhớ, hàng triệu người có thể cùng sai lầm một lúc, đó gọi là bong bóng. Chỉ cần một người dừng lại và đặt câu hỏi, cả đám đông có thể sẽ thức tỉnh. Bạn có dám làm người đó không? Để không bị dắt mũi, hãy tập quan sát đám đông từ xa thay vì nhảy bổ vào giữa họ. Thấy trend mới, đừng làm ngay. Hãy đợi 24 giờ. Nếu sáng mai bạn vẫn muốn trồng gừng, lúc đó hãy đi mua chậu. Bạn thích cành mộc lan đó thật, hay bạn chỉ thích cái cảm giác được người ta like bức ảnh chụp nó? Đừng sợ làm người tối cổ. Người tối cổ có cái đầu thảnh thơi, không bị stress vì giá vàng hay cành củi héo. Giá cả là thứ bạn trả, giá trị là thứ bạn nhận được. Đám đông chỉ quan tâm đến giá, bạn hãy nhìn vào giá trị. Báo chí khoe xếp hàng mua vàng, nhưng họ không nói có bao nhiêu người đu đỉnh. Hãy tỉnh táo trước tin tức. Thay vì làm giống mọi người, hãy tìm một sở thích riêng. Trồng một cái cây lạ, đọc một cuốn sách hay, đừng làm cừu. Nói không với một trend rỗng tuếch là cách bạn khẳng định chủ quyền với bộ não của mình. Nếu ai cũng trồng gừng, gừng sẽ rớt giá.
Nếu ai cũng mua vàng, lạm phát sẽ tăng. Đám đông thường tự hại mình. Hãy nhớ, trend thường được tạo ra bởi những người muốn bán thứ gì đó cho bạn. Đừng làm gà cho họ vặt lông. Đôi khi không làm gì cả, không mua gì cả mới là sự lựa chọn thông minh nhất. Gừng và hoa không có lỗi, lỗi là ở cách chúng ta chạy theo chúng để khỏa lấp sự trống trải trong lòng. Khi bạn tự chủ, bạn là vua của vương quốc mang tên chính mình. Không một trend nào có thể lật đổ bạn. 6 phút giải mã đã hết. Đám đông rất mạnh, nhưng bộ não độc lập của bạn còn mạnh hơn gấp bội. Like và sub theo kiểu độc bản đi nào. Đừng sub vì ai cũng sub, hãy sub vì bạn thực sự mến Tito. Mà nói thiệt nha, cái cành mộc lan nhà tôi xịt nước 2 tháng rồi chưa nở. Chắc tôi mua trúng củi thiệt rồi.